Hello! Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, để trở nên mạnh mẽ, tất cả hồn sư đều không ngừng nỗ lực tu luyện. Cấp bậc càng cao, lại càng khó đột phá. Bởi vậy, số lượng phong hào đấu la có thể trên 90 cấp chỉ có thể đếm trên đầu ngón tay. Thế nhưng vậy mà cũng có một tên si tình khi đạt tới 91 cấp vì để hồi sinh người mình yêu, không màng tính mạng mà để bị giảm cấp. Xưa này tăng cấp Âu cũng là chuyện bình thường, nhưng giảm cấp thì chắc cả Đấu La Đại Lục cũng chưa ai nghe qua. Và tên ngốc si tình này không ai khác chính là nhân vật chính của bộ phim, Đường Tam. Ở video này, hãy cùng mình tìm hiểu về việc Đường Tam bị giảm cấp sau khi hồi sinh Tiểu Vũ nha các bạn. Sau khi rời khỏi Hải Thần Đảo để hoàn thành đệ bát khảo, Đường Tam cùng Tiểu Vũ đã trở lại tinh đấu Đại Xâm Lâm. Lúc này Bì Bì Đông đang cùng 6 tên phong hào đấu la của Vũ Hồn Điện với bắt hai con hồn thú 10 vạn năm là Đại Minh và Nhị Minh. Lúc này hai vị Xâm Lâm Chi Vương đã bị thương rất nặng, chỉ thiếu một bước nữa thôi là chúng đã tự bạo phát, nhất quyết không cho đối thủ có cơ hội hấp thu thì Đường Tam đã đến kịp lúc để đánh lùi đám người kia. Thấy Tiểu Vũ trở lại linh hồn đã có thể phụ thể, bọn họ rất vui. Không ngờ trước khi chết còn có thể gặp lại nàng đã vô cùng mãn nguyện. Hôm nay là lần đầu tiên bọn họ nói nhiều lời cảm ơn với Đường Tam đến vậy. Cũng coi như Tiểu Vũ tỷ rất có nhãn quang. Nam nhân trước mắt này chính là một lòng chân thành yêu nàng. Chứng kiến hắn vì nàng mà chẳng tiếc chặt đi cánh tay là hồn cốt của Tiểu Vũ, bọn họ lúc này đã vô cùng an tâm rồi. Một tên hồn sư 85 cấp đoạn đi một khối hồn cốt cũng như tự soạn đi sinh mệnh của mình. Vậy mà Đường Tam hắn rất dứt khoát, chỉ để chứng minh cho lời hứa với bọn họ sẽ hồi sinh nàng. Thái Thản Cự Viên và Thiên Thành Ngưu Mãng lúc này đã tình nguyện hiến tế cho Đường Tam, trợ giúp Tiểu Vũ hồi sinh là tâm nguyện cuối cùng của bọn họ. Ánh hồng sắc bắt đầu thiêu đốt trên người Đại Minh Nhị Minh. Đó không phải là hỏa diễm mà là một loại huyết diễm cực kỳ đặc thù, mà trong đó thiêu đốt còn có tiên huyết, tính mạng của bọn họ, còn có tu vi 10 vạn năm. Huyết diễm càng thiêu đốt càng mạnh, dần dần từ màu đỏ biến thành màu đỏ sậm, mà thân thể Đại Minh Nhị Minh đã chuyển biến dần dần trong quá trình đạm hóa, cũng giống như một khối hồng thủy tinh, càng ngày càng trong suốt. Thân thể Đại Minh bắt đầu nhạt đi, tất cả hồng sắc khuếch trương thành một vòng tròn thật lớn, chậm rãi có rút lại, xoay quanh thân thể hắn cùng Đường Tam, chậm rãi dung nhập. Dưới sự liên hợp hiến tế của Đại Minh Nhị Minh, hồn lực của Đường Tam rốt cuộc đột phá chướng ngại 90 cấp, tấn thăng cấp bậc phong hào đấu la. Đại Minh trở thành hồn hoàn cuối cùng của Lan Ngân Hoàng của Đường Tam, mà Nhị Minh trở thành hồn hoàn thứ nhất của Hạo Thiên Truy của Đường Tam. Nếu như nói 10 vạn năm hồn hoàn xuất hiện trên vị trí thứ 9 rất là đẹp, thì cái 10 vạn năm hồn hoàn do Nhị Minh biến thành thêm cho Hạo Thiên Truy trở thành đệ nhất hồn hoàn chưa từng có trong lịch sử. Đường Tam năm nay chẳng qua mới vừa 25 tuổi, chẳng những tạo ra kỷ lục là phong hào đấu la trẻ tuổi nhất từ trước tới nay, đồng thời cũng tạo ra kỷ lục đệ nhất hồn hoàn của võ hồn là 10 vạn năm kinh khủng nhất. Mặc dù không dám nói sau này không có ai, nhưng tuyệt đối từ trước tới giờ là chưa từng có ai. Thoát ly khỏi trạng thái tu luyện, Đường Tam đưa Tiểu Vũ đến Lạc Nhật Xâm Lâm, nơi cha mẹ mình đang ở đó để hồi sinh nàng. Ôm lấy cha mẹ mình không khỏi uất ức mà khóc một hồi. Lúc này Đường Tam tiến hành quá trình hồi sinh Tiểu Vũ. Huyền Thiên Công trên người Đường Tam tốc độ vận chuyển điên cuồng chưa từng có, rõ ràng có thể thấy được kim sắc khí lưu xoay quanh thân thể Đường Tam. Trên người hắn 9 cái hồn hoàn đồng thời là sáng, làm cho thân thể hắn sáng chói như một ngôi sao. Tiếp theo Đường Tam đem Hải Thần Tam Xoa Kích giơ cao lên, kim quang từ lạc ấn Tam Xoa Kích trên trán phun ra, cùng Hải Thần Chi Tân hình thành một cây cầu. Thân thể Đường Tam mạnh mẽ dãy lên một cái, nhất thời trên người hắn 9 cái hồn hoàn đồng loạt bay lên, phiêu dật trên không trung. Trong nháy mắt thống khổ mất đi hồn hoàn làm cho Đường Tam không khỏi phun ra một ngụm tiên huyết, nhưng ánh mắt của hắn lại có thêm vài phần bất chấp. Hồn lực khổng lồ cầm trong tay hồn cốt của Tiểu Vũ đưa vào không trung, cùng với đệ lục hồn hoàn trên cơ thể Đường Tam hợp nhất, hồng sắc quang ảnh nở rộ, tinh thần lực khống chế đệ lục hồn hoàn thoát ly khỏi đội ngũ. Ngay sau đó, Đường Tam điều động thân thể, 4 cái hồn hoàn trước từ thân thể hắn bay lên, xoay quanh tại linh hồn Tiểu Vũ, bảo vệ nàng, dưới kim quang chiếu rọi hướng về bản thể nhẹ nhàng rơi xuống. Hải Thần Đấu La Ba Cái Tên nói không sai, sau khi Tiểu Vũ hấp thu năng lượng hồn hoàn cùng hồn cốt thuộc về mình, thu lại của Đường Tam 4 cái hồn hoàn, rốt cuộc Tiểu Vũ cũng đã sống lại, nhiệm vụ hồi sinh đồng bọn ở đề bạt khảo của hắn cũng hoàn thành. Thế nhưng sau đó hắn đã bị giảm cấp, mặc dù không rõ là bao nhiêu cấp, nhưng rất nhanh sau đó nhờ vào sức mạnh của mình, Đường Tam đã nhanh chóng liệp sát hồn thú để bù vào những hồn hoàn đã mất, không những phục hồi lại cấp độ ban đầu mà hắn còn thành công đột phá lên 93 cấp. Đường Tam thật sự quả là may mắn đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.